Kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh của Nga USA. Hôm nay mình quay một tí để mà chia sẻ với quý vị về mấy cái cây ớt của mình. Đầu cái video thì mình cũng xin kính chúc quý vị một ngày thật là vui vẻ và thật nhiều may mắn nha. Hôm nay là mình đi ra vườn là mình bắt đầu hái ớt của mình nè quý vị. Quý vị thấy mấy cái cây ớt này của mình là ớt chị Thiên á. Thấy nó lên thấy thích để nghe không? Coi nè cái trái nè. Cái trái của nó mọc chi chít hết trơn luôn. Và cái cây này bây giờ nó chín đỏ, nó chín nguyên cái cây luôn quý vị. Cái cây này mà hái chắc cũng mấy trăm trái. Thành ra mình bắt đầu mình hái. Bây giờ thì là vào giữa tháng 8 ở khu vực của mình rồi, cây cối nó bắt đầu nó chín đỏ. Thành ra mình là phải bắt đầu mình hái. Mấy cái ớt này là ớt chị Thiên, nó rất là cay luôn. Và bên cạnh cái cây này nó cũng là một cái cây ớt nè quý vị. Ớt này thì nó không phải là ớt chị Thiên, mà ớt mà nó khoảng như thế này thôi nè quý vị. Và để quý vị xem đây, nó cũng bắt đầu chín nè. Đó. Có những cái trái nó khá là dài, như trái này nó chín nó khá là dài luôn. Quý vị thấy đây nó chín nè, nó bắt đầu nó chín đỏ hết. Và khi mà nó chín như thế này thì mình cũng sửa soạn mình hái quý vị. Đó,ให้quý vị xem nè, thấy nó đã lắm. Một cái cây này thì chắc cũng vài chục trái thôi, nó không có nhiều. Cái loại ớt này thì nó không có cay lắm như là ớt chị Thiên, nhưng mà nó rất là thơm. Do đó là mình thích trồng cái loại này để mình làm tương ớt đó quý vị. Đó, tương ớt rất là ngon. Cái giống ớt này thì mình có cũng 2-3 cây đó quý vị. Đây cũng là nó luôn nè, mà cái này thì nó còn xanh. Đó, quý vị xem đây nó cũng khá là nhiều trái. Cái này chừng khoảng 2 tuần nữa thì là bắt đầu nó chín. Ớt thì mình có nhiều lắm. Cái loại ớt này nó cũng là chỉ Thiên nè quý vị. Nhưng mà cái này chỉ Thiên cái trái nó nhỏ quý vị xem nè. Cái trái nó chỉ ngắn nhỏ nhỏ như thế này thôi. Đó. Cái loại này thì nó cay mà nó khá là thơm. Nhưng mà cái loại này thì nó không có ra nhiều trái. Nó cũng là chỉ Thiên đó quý vị. Cái trái nó bé tí tí ở đây quý vị xem này, như đây nè ha. Đó. Nó ra một chùm luôn, và cái đầu nó là nó nhọn như thế này, thì mình gọi là ớt chỉ Thiên đầu nhọn. Nó có một cái loại mà nó cũng là ớt chỉ Thiên quý vị, nhưng mà nó là đầu tròn. Đây quý vị xem nè, mình có cái ớt chỉ Thiên đầu tròn thì nó đây nè quý vị, đây nó ra cái đầu nó tròn như vậy nè quý vị. Cái loại này thì nó cũng khá là cay, nhưng mà cái trái nó nhỏ lắm quý vị ơi, cái nhỏ thôi. Mùa này thì ớt của mình nó bắt đầu nó chín cũng nhiều rồi. Đây cũng một cây ớt nữa nè quý vị. Ớt này thì cũng là ớt không phải chỉ Thiên. Đó, cái trái nó khoảng như thế này thôi. Thì cái này nó cũng rất là thơm. Cái này mình cũng trồng để mình làm tương ớt. Và đây là cái loại ớt chỉ Thiên mà ớt chùm nè quý vị. Nó cũng bắt đầu nó chín ở đây nè. Cái này nó ớt chỉ Thiên luôn đó quý vị. Đó. Nhưng mà nó mọc từng chùm. Nó một chùm này quý vị có thể có 4-5-6 trái. Cái loại này thì nó cũng khá là cay, nhưng mà nó không có cay bằng cái loại ớt chỉ Thiên mà nãy mình vừa mới quay cho quý vị. Cái này nó chín rồi là mình cũng sắp hái rồi đây. Hái thì mình sẽ một số mình làm tương ớt, một số thì mình để tủ đá ăn dần, và một số thì mình sẽ phơi để làm ớt khô đó quý vị, để mình nấu. Và đây thưa quý vị, một trong những cây ớt mà mình rất là thích, đó là cái ớt mà cái loại cái trái nó nhỏ mà nó tròn tròn như thế này nè quý vị. Loại ớt này thì nó dễ thương không? Mình rất thích trồng cái loại cây này vì đa số là cái trái của nó. Ớt thì nó khá là cay. Lúc mà nó còn xanh thì nó màu xanh như thế này, xong rồi từ từ nó chín nó chuyển qua màu đỏ như thế này nè quý vị. Nó chuyển qua màu cam trước nè, quý vị thấy như cái chùm này nè ha. Quý vị thấy nó màu cam trước, rồi khi nào thật chín là nó mới chuyển qua màu đỏ. Cái cây này mình thích trồng vì cái trái của nó nhìn nó rất là dễ thương, chứ còn ăn thì nó khá là cay nên là mình cũng không có dám ăn. Những người nào mà phải chịu thật là cay thì mới ăn được cái loại ớt này. Nhưng mà lạ lắm quý vị, ở chỗ nhà mình nó có mấy con thỏ đó, mấy con thỏ nó ăn luôn mấy cái trái ớt này nha. Bởi vậy đó lý do mình trồng á, mình phải giấu nó vào trong đây, chứ nó không là mấy con thỏ nó vô là mấy cái trái này nó gặm hết luôn quý vị. Thì đây là một trong những cái loại ớt trái tròn và cay mình có. Còn có một loại nữa hôm trước mình có quay quý vị á, là nó ra trái màu cam đó. Thì cái loại đó thì cái trái nó nhỏ hơn cái này, mà nó còn cay hơn nữa.
Và đây là cái loại màu đỏ mà hôm trước mình có chia sẻ với quý vị là mình sẽ quay để chia sẻ với quý vị. Cái loại màu đỏ này thì cái trái nó ra không có nhiều bằng cái loại màu cam kia. Loại màu cam kia nó ra nhiều lắm, một cái cây nó ra tới mấy trăm trái luôn. Còn cái loại này thì trái nó thưa hơn nhưng mà nó lớn hơn. Hoa nháy của mình á, Cosmos này quý vị, nó cũng bắt đầu nở ở đây. Bây giờ thì nó mới nở thưa thưa thôi, chắc cũng phải là 1-2 tuần nữa thì hoa nháy nó mới ra nhiều. Ở đây mình có một cái bụi màu hồng và mình có một bụi màu hồng tía nè. Đây là hoa nháy màu hồng tía nè quý vị. Đó, nó cũng bắt đầu nở ở cái khu vườn của mình. Sáng giờ nó có mưa rằng là cái hoa nó hơi bị ướt quý vị, nó còn gục đầu. Mùa này thì bây giờ là hoa mắt huyền, Black Eye Susan là vẫn còn nở rất là đẹp ở đây. Và quý vị thấy không, bây giờ là cũng 11-12 giờ trưa rồi đó mà vẫn tiếng dế nó kêu vẫn ào ào như vậy, là dấu hiệu của mùa thu rồi đó quý vị. Hôm nay mình cũng ra vườn và mình cũng sẽ có nhiều việc để làm. Một trong những cái việc mà mình phải làm ngày hôm nay là mình cắt cái đám purple cornflower này quý vị. Mấy cái hoa này nó kết hạt hết trơn rồi, thành ra mình sẽ cắt rồi mình cất mấy cái hạt này để mùa đông mình cho mấy cái chú chim ở trong vườn của mình đó, nó có thực phẩm nó ăn. Hoa này giờ là phơi khô là đẹp rồi đó quý vị. Quý vị thấy nó xuống màu hết rồi. Đây đó mình cũng vẫn còn một vài hoa cúc trắng này quý vị, đỡ lưa thưa lác thác ở trong vườn thôi. Đây là những bông hoa cúc nở muộn. Đây là bụi Black Eye Susan nữa của mình nè quý vị. Những cái hoa Black Eye Susan mắt huyền đó, nó bắt đầu nó kết hạt này quý vị nè. Hoa này là hoa nó héo rồi nè, nó kết hạt đó. Những cái hạt này á, là mình thích gieo giống ở chỗ nào thì mình sẽ cắt mấy cái này nè quý vị, rồi mình bỏ vào cho đó là sang năm á, hay những cái hạt này nó mọc lên nó sẽ cho mình những cái cây mắt huyền con Black Eye Susan nữa quý vị. Mùa này là bắt đầu nó tàn như vậy rồi quý vị. Ở xứ của mình á, đầu tháng 9 là bắt đầu vào thu rồi đó. Thành ra cái mùa hè ở xứ mình nó rất là ngắn, chỉ khoảng từ tháng 6 tới tháng 9 là khoảng 3 tháng thôi. Thì cũng đúng thôi quý vị ha, một năm là có 12 tháng mà 4 mùa, thì một mùa chỉ khoảng 3 tháng. Cái khóm Black Eye Susan mắt huyền chỗ này của mình nó còn nở rất là tốt luôn nè, nó chưa có bị héo. Nó nở sau thì nó tàn sau luôn quý vị, nở sớm thì tàn sớm. Nhưng mà mùa này thì cũng vẫn là bắt đầu vào mùa của Black Eye Susan rồi, tức là sắp hết mùa quý vị. Trời bắt đầu lạnh rồi quý vị, thấy mấy cây cà chua của mình nè, cái cà chua nó bắt đầu nó lạnh, nó bị vàng lá hết trơn nè. Mình cũng bắt đầu mình gặt hái rồi quý vị. Năm nay cây cối của mình không biết sao nó không có được mùa như mọi năm. Garden Phlox thì nó cũng vẫn còn nở ở đây, nhưng mà nó cũng bắt đầu nó kết hạt rồi quý vị. Nó bắt đầu nó có những cái hạt tròn như thế này rồi nè. Đây quý vị xem nè, cái này là mình sẽ cắt nó. Đây mình cũng có một lô cornflower nữa nè, purple cornflower. Cái này mình cũng bắt đầu mình cắt để mình phơi khô lấy hạt cho mấy chú chim, thức ăn cho mấy chú chim ở trong vườn của mình vào mùa đông. Garden Phlox thì nó cũng bắt đầu nó xuống rồi đó quý vị, bắt đầu là cuối mùa rồi, chỉ còn 2 tuần nữa là qua đầu tháng 9. Ở đây đầu tháng 9 thì con nít bắt đầu đi học lại, và cũng bắt đầu gió heo may nó lên, thì bắt đầu mấy cây hoa này là bắt đầu nó kết hạt, nó nuôi hạt, rồi sau đó thì là mùa đông đến đó quý vị. Thành ra quý vị thấy mấy cái sức sống của mấy cái cây mà ở khu vực ôn đới này nó rất là mạnh luôn.
vỏn vẹn từ lúc lớn lên cho tới nở hoa cho tới kết hạt thì chỉ khoảng 3 tháng thôi. Thành ra cái mùa của nó lúc nó lên hoa thì nó cũng rất là rực rỡ, mà lúc nó tàn cũng rất là nhanh, mau lắm. Cái gà là purple cornflower quý vị thấy không, mình chưa kịp cắt rồi, cái hạt nó khô, nó đang thui luôn, cái hạt nó rất là cứng luôn quý vị. Đó, mình làm nó rớt cái hạt ra này. Đó, mấy cái hạt này là chim nó thích ăn lắm quý vị, nhất là mấy con chim như là goldfinch. Không biết goldfinch hay tiếng Việt Nam mình gọi là chim gì, nó có lông màu vàng đó quý vị, nó thích ăn mấy cái hạt này lắm luôn. Cái cây garden frog này quý vị thấy nó kết hạt nhiều không, nguyên một chùm như vậy nè, là mình cứ cắt rồi mình thích gây giống ở chỗ nào đó, rồi mình lại bỏ xuống rồi nó lại lên nữa quý vị. Mình thì mình có nhiều á, mà mình cũng không có vội á, thành ra là mình nhân giống bằng hạt, mình cứ thảy xuống rồi sang năm nó lại lên cây con. Đây quý vị thấy những cái chùm này nè, đó, nó vẫn còn một nửa là hoa và một nửa nó bắt đầu là kết hạt nè. Đó, hạt của garden frog đó quý vị. Này cái hạt nó còn xanh mà. Đó. Nếu mà quý vị mà không có gấp á, là mình nhân giống bằng hạt. Bây giờ trong vườn mình là hoa mà có nhiều nhất trong vườn mình hiện thời là garden flux với lại mắc tuyền, Black Eye Susan. Bên tay trái của màn hình quý vị mình thấy có một cái cây giống như bí đỏ, nó mọc mà nó trèo lên đầu mấy cây flux luôn quý vị nè. Mấy cây ngò của mình bắt đầu nó kết hạt nè quý vị nè, hạt nó bắt đầu nó được ở đây. Cái này là mình sẽ hái vô, mình để dành nữa quý vị, để nấu phở. Hạt tươi mình nấu phở nó ngon hơn những cái hạt mình mua ngoài chợ nhiều lắm quý vị. Cái hương thơm á, nó ngát hơn. Morning Glory của mình hôm nay nó lên cái lá thì tốt mà hoa thì không được nhiều lắm. Cái lá nó rất là to luôn quý vị, nó to như cái bàn tay mình luôn. Lá quả tim hôm nọ bị mưa đá nên quý vị thấy cái lá nó bị lũng là mưa đá nó rớt xuống á, làm lũng hết những cái lá. Hoa thì không được nhiều lắm nhưng mà lá thì rất là tốt. Rau má của mình bắt đầu ăn được rồi quý vị, bắt đầu lên tốt nữa. Năm nay trời nó mưa khá là nhiều mà rau má của mình nó lại lên chậm quý vị. Rồi đợi tháng 7 nó mới lên, nên bây giờ giữa tháng 8 rồi nó lên không có cao bằng năm ngoái. Năm ngoái nó lên tốt quá trời luôn. Nhưng mà cái này là mình cũng phải sắp cắt mình ăn được rồi. Nấu canh rau má, uống nước rau má. Nhiều người thích rau má lắm, tại rau má này là rau má của mình chứ không phải là cái loại rau đắng. Rau má ở đây mà ăn nó đắng á, cái loại đó không có ngon. Cái này rau đắng chính gốc của người Việt mình, ăn nó đã lắm quý vị. Nấu canh rau má tuyệt vời luôn. Thì thưa quý vị, hôm nay mình đi quanh quanh trong vườn, quay mấy cái cây ớt cũng như là quay mấy cái loại hoa vào một cái ngày nghĩa là gần cuối của mùa hè của mình, để chia sẻ với quý vị. Trước màn hình là quý vị, đây là Autumn Sedum Joy, là một cái loại hoa sẽ nở vào mùa thu ở khu vực ôn đới của mình. Thì quý vị thấy nó ra hoa thấy đã không? Nhìn thấy cái cây này nó ra nụ như vậy là mình biết là mùa thu nó sắp đến rồi đấy. Cây này nó sẽ ra hoa màu đỏ bọt đô đó quý vị. Thành ra thôi thì mình xin phép quý vị mình dừng ở đây ha. Cảm ơn quý vị đã theo dõi cái video của mình. Cuối cái video mình cũng không quên kính chúc quý vị thật là vui vẻ và nhiều sức khỏe. Ở đây mình có hai cái hoa của Cosmos nè, nó nở
một cái là màu hồng tươi và một cái là màu hồng thắm. Mình xin phép quý vị mình dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn ở trong cái video kế.